Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tư Diệu Đế, Con đường giải thoát. Tập 8, Bản đồ giải thoát mà Đức Phật để lại. Trong tập trước, chúng ta đã tiếp cận diệu đệ thứ ba diệt để thấy rằng khổ đau không phải là định mệnh bất biến. Đức Phật khẳng định sự chấm dứt khổ là có thật và Niết Bàn được trình bày như trạng thái tự do khỏi ái và chấp thủ. Sau khi đã đi qua khổ, nguyên nhân, sự chấm dứt của khổ và con đường dẫn đến sự chấm dứt ấy, ta có thể nhìn lại tu diệu đế không như bổn mệnh để tách rời, mà như một tiến trình hoàn chỉnh của sự tỉnh thức. Đức Phật không trình bày tu diệu đế như một hệ thống triết học để suy luận, mà như một bản đồ thực tiễn, được xây dựng trên kinh nghiệm trực tiếp về đời sống con người. Diệu đề thứ nhất mời gọi con người nhìn thẳng vào khổ, không né tránh và cũng không bi quan. Thấy khổ không phải để thận trách cuộc đời, mà để nhận diện bản chất bất toàn của mọi trải nghiệm có điều kiện. Khi khổ được thấy rõ, con người không còn tìm kiếm sự an ổn ở những nơi vốn không có thể mang lại sự an ổn lâu dài. Từ sự thấy rõ ấy, diệu đề thứ hai chỉ ra nguyên nhân của khổ không nằm ở thế giới bên ngoài, mà ở động lực nội tâm được gọi là ái. Ái khiến con người luôn chạy theo cảm thọ, luôn muốn nắm giữ hoặc loại trừ, và từ đó tạo thành một vòng lặp khổ đau lặp đi lặp lại. Hiếu ái là nguyên nhân của khổ không nhằm kết tội ham muốn, mà nhằm nhìn thấy cơ chế vận hành của khổ ngay trong chính tâm mình. Diệu đề thứ ba mở ra một khả năng giải phóng sâu sắc. Khi nguyên nhân chấm dứt, khổ cũng chấm dứt. Sự chấm dứt ấy được gọi là diệt hay niết bàn, không phải là một nơi chốn xa xôi hay một trạng thái huyền bí, mà là sự vắng mặt của ái, chấp thủ và vô minh. Đó là trạng thái tự do khỏi vòng lặp phản ứng, nơi tâm không còn bị lôi kéo bởi tham, sân và sĩ. Tuy nhiên, tu diệu đề không dừng lại ở sự hiểu biết. Đức Phật nhấn mạnh rằng sự chấm dứt khổ cần một con đường cụ thể để thực hành. Đó là diệu đế thứ tư, đạo con đường dẫn đến diệt. Con đường này không phải là một niềm tin mù quáng, cũng không phải là sự ép buộc bản thân, mà là một tiến trình chuyển hóa toàn diện thân và tâm. Bát chánh đạo, cốt lõi của diệu đề thứ tư, được Đức Phật trình bày như một con đường trung đạo, tránh xa cả hưởng thụ buông thả lan khổ hạnh cực đoan. Trung đạo ở đây không phải là sự thỏa hiệp, mà là con đường tỉnh thức, nơi con người không bị cuốn theo khoái lạc giác quan, nhưng cũng không tu hành hạ thân tâm với hy vọng đạt được giải thoát. Đó là con đường chuyển hóa dựa trên hiểu biết đúng và thực hành đúng. Bát chánh đạo bao gồm 8 yếu tố, nhưng 8 yếu tố này không phải là 8 bước đi theo thứ tự cung nhắc, cũng không phải là 8 tiêu chuẩn đạo đức rời rạc. Đức Phật nhấn mạnh rằng chúng vận hành như một chinh thể thống nhất, trong đó mọi yếu tố nuôi dưỡng và hỗ trợ các yếu tố còn lại. Hai yếu tố đầu tiên là chánh kiến và chánh tư duy, thuộc về lĩnh vực tuệ giác. Chánh kiến không đơn thuần là niềm tin tôn giáo, mà là cách nhìn đúng về thực tại, đặc biệt là thấy rõ khổ, nguyên nhân của khổ, sự chấm dứt khổ và con đường dẫn đến sự chấm dứt ấy. Khi chánh kiến được thiết lập, cách suy nghĩ của con người cũng thay đổi. Chánh tư duy là khuynh hướng suy nghĩ không bị chi phối bởi tham, sân và hại, mà hướng đến buông bỏ, thiện chí và hiểu biết. Tuệ giác ở đây không phải là tri thức tích lũy, mà là sự thấy rõ dần dần trong kinh nghiệm sống. 3 yếu tố tiếp theo là chánh ngữ, chánh nghiệp và chánh mạng, liên quan đến hành vi và đời sống xã hội. Chánh ngữ là cách sử dụng lời nói không gây tổn hại, không lừa dối, không chia rẽ, không làm tăng thêm khổ đau cho mình và cho người khác. Chánh nghiệp là hành động thân thể phù hợp với đạo đức, tránh gây tổn hại và nuôi dưỡng sự lành mạnh trong đời sống. Chánh mạng là cách mưu sinh không dựa trên việc gây đau khổ, bóc lột hay hủy hoại. 3 yếu tố này cho thấy con đường giải thoát không tách rời đời sống xã hội, mà được thể hiện ngay trong cách con người nói năng, hành động và kiếm sống mỗi ngày. 3 yếu tố cuối cùng là chánh tinh tấn, chánh niệm và chánh định, thuộc về sự rèn luyện và ổn định tâm. Chánh tinh tấn là nỗ lực đúng đắn, không phải cố gắng căng thẳng hay ép buộc, mà là sự duy trì tỉnh thức để ngăn ngừa những trạng thái tâm bất thiện và nuôi dưỡng những trạng thái tâm lành mạnh. Chánh niệm là khả năng ghi nhận rõ ràng những gì đang diễn ra trong thân và tâm,
ngay trong khoảnh khắc hiện tại, mà không phán xét, không bám víu, không phản ứng theo thói quen. Chánh niệm không phải là trạng thái thư giãn đơn thuần, mà là sự tỉnh thức giúp con người thấy rõ cảm thọ, suy nghĩ và phản ứng trước khi chúng dẫn đến ái và chấp thủ. Từ nền tảng chánh niệm, chánh định được phát triển. Chánh định là sự ổn định và tập trung của tâm, giúp tâm không còn tán loạn, không bị cuốn theo dòng cảm thọ và suy nghĩ. Khi tâm có định, tuệ giác có điều kiện để sinh khởi và vòng lặp khổ đau dần dần mất đi sức mạnh. Nhìn tổng thể, bát chánh đạo không phải là một hệ thống đạo đức tách rời tuệ giác, cũng không phải là một kỹ thuật thiền tách rời đời sống. Đó là một con đường sống, trong đó cách nhìn, cách suy nghĩ, cách hành động và cách rèn luyện tâm hỗ trợ lẫn nhau. Khi con đường này được thực hành một cách toàn diện, ái dần dần được đoạn trừ, chấp thủ dần dần được buông xuống, và sự chấm dứt khổ không còn là một ý niệm mà trở thành một kinh nghiệm có thể đạt tới. Khi nhìn lại toàn bộ tu Diệu Đế, ta có thể thấy một cấu trúc rất rõ ràng. Trước hết là sự nhận diện vấn đề, tiếp đến là hiểu nguyên nhân, sau đó là thấy được khả năng chấm dứt, và cuối cùng là con đường thực hiện sự chấm dứt ấy. Đây chính là cách tiếp cận mang tính thực nghiệm của Phật giáo, không yêu cầu niềm tin mù quáng, mà mời gọi mọi người tự quan sát, tự kiểm chứng và tự chuyển hóa. Ý nghĩa của tu Diệu Đế không chỉ nằm trong phạm vi tôn giáo, mà còn có giá trị sâu sắc đối với đời sống con người hiện đại. Trong một thế giới đầy biến động, nơi con người liên tục tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài, tu Diệu Đế nhắc nhớ rằng gốc rễ của khổ và con đường giải thoát đều nằm trong chính tâm mình. Khi thay đổi cách nhìn và cách sống, khổ không còn là điều phải trốn tránh, mà trở thành một cánh cửa dẫn đến hiểu biết và tự do. Khép lại series này, điều quan trọng không phải là ghi nhớ thuật ngữ hay cấu trúc, mà là tinh thần của tu Diệu Đế. Dám nhìn thẳng vào thực tại, dám hiểu nguyên nhân của khổ, tin vào khả năng chuyển hóa, và bước đi trên con đường tỉnh thức. Tu Diệu Đế không hứa hẹn một đời sống không còn khó khăn, nhưng chỉ ra một cách sống không còn bị khổ chi phối. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.